Chào các bạn, đây là cái tổ ong mật mình nuôi trong thùng xốp trắng xi măng các bạn. Mình nuôi ong mật này thì cũng được mấy năm rồi các bạn. Mà mình nuôi trong thùng xốp trắng xi măng này thì mình thấy cũng rất là hiệu quả và rất là tiết kiệm. Thì ở những video trước mình có quay chia sẻ đến các bạn về những cái tổ ong nó tự bay vô trong thùng xốp trắng xi măng của mình, nó làm tổ luôn á. Thì mình thấy nó rất là hiệu quả. Vì nhiều khi mình để những cái thùng không như vậy mà những con ong nó chia đàn tự nhiên á, nó sẽ bay vô những cái thùng xốp trắng xi măng này để nó làm tổ. Thì cũng có thể là do cái nguồn các bạn, cái nguồn phấn và nguồn mật nó có, với lại cái điều kiện nó cũng giống như là những con ong ở chỗ mình ở đây thì nó thường làm tổ trong những cái cây trụ điện bằng xi măng á. Nên mình làm thùng xốp trắng xi măng nó giống với cái điều kiện tự nhiên của nó, nên nó tự bay vô trong những cái thùng như vậy nó làm tổ luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chia sẻ đến các bạn về cách mình làm một cái thùng nuôi ong mật bằng thùng xốp trắng xi măng này nhé. Cái thùng xốp này, cái này là cái thùng này là mình lấy kẽm á, mình bẻ xong mình ghim vô trong mấy cái cạnh thùng này, chút mình tráng xi măng luôn các bạn. Cái này mình làm cái thùng xốp mình nuôi, mình tráng xi măng. Đây là mình gác hai cây này, mình gác khung cầu lên, khung cầu để mình gắn bánh tổ vô các bạn. Đây cái thùng này thì cái thùng xốp này thì mình mới mua không, cái thùng này thì mình mua người ta dán băng keo vòng vòng cho mình hết rồi. Còn cái thùng này thì chưa có dán băng keo thì mình sẽ tráng xi măng luôn cái phần ngoài luôn. Nếu các bạn có cái thùng mà dán băng keo bên ngoài này thì mình chỉ việc tráng xi măng bên trong thôi, tại vì bên trong mình tráng là đừng cho mấy con ong nó cắn cái thùng nữa các bạn. Còn bên ngoài thì đừng cho mấy con gà nó mổ thôi, mấy con gà nó thấy thùng xốp là nó mê lắm. Đây, cái thùng này thì nó hơi to, mình mua kích cỡ nó hơi to nên mình cắt ra các bạn. Mình cắt ra mình làm lại, mình làm lại cho nó nhỏ là nó bằng cái thùng này nữa. Mình làm cho nó bằng cái khung cầu. Các bạn mà có dự định nuôi ong giống mình thì sử dụng bằng thùng xốp thì mình lựa những cái thùng xốp nó kích cỡ nó vừa với lại cái khung cầu này nó tiện hơn các bạn. Đây là chiều dài lọt lòng của nó bên trong nó là khoảng 4,5 tấc. Còn chiều ngang lọt lòng nó khoảng 3,2 tấc. Còn ở đây cái thùng bên đây thì nó hơi to nên mình cắt ra rồi các bạn. Nó cũng tương đối bằng như cái thùng này thôi. Còn chiều sâu của nó là khoảng 2,9 tấc nha các bạn. Cái khi mình gác khung cầu lên thì khung cầu nó sẽ hở một đoạn phía dưới này nè. Rồi mình sẽ cắt cái thùng ra, cắt thùng xốp ra để mình làm cái cửa tổ á. Đây bên đây mình chuẩn bị sẵn một cái này, mình làm sẵn rồi các bạn. Cái này mình làm thêm một cái miếng dư ra nhà để cho con ong nó bay vô, nó đậu, nó đáp xuống trước rồi nó mới bay vô cái này, bay vô cái phần cửa. Cái cửa này thì mình làm khoảng 1 tấc hoặc 8 ly thôi các bạn, để vừa con ong nội, con ong mình bắt ở trụ điện về. Nếu to quá thì mốt mấy con thằn lằn rồi mấy con ăn ong mình nó dễ chui vô trong cái thùng này lắm. Mình làm này chút con ong nó bay nó đậu đây rồi nó bò vô đây nó tiện hơn, nó đỡ tốn năng lượng nữa hơn. Thì mình trám xi măng hết nên mình phải cắt cái phần này ra để chút cái mình tráng cái phần phía dưới này cho nó tiện hơn thôi. Còn nếu mà để nguyên vậy mình lấy cây cọ mình tráng, mình quét xi măng lên nó rất là khó. Mình lấy ra ngoài mình tráng nó dễ hơn. Sau đó mình sẽ gắn lô vô, rồi mình gắn vô như vậy rồi mình trám đều lại hết luôn. Đây là mình gắn thêm cái này để mình làm cái tay cầm bên ngoài các bạn. Đây, khi mình đo cái khung cầu mình sẽ đo với lại cái phần kẽm này nè, tụi nó bằng nhau như vậy là được rồi. Rồi một chút mình sẽ tráng xi măng ở hai bên này cho nó bằng nhau hết luôn. Mình đo cái phần của cái khung cầu này với lại
cái mặt thùng nó sẽ gần bằng nhau thôi các bạn. Nếu để sâu quá thì nó sẽ đụng cái phần đáy này, còn nếu cao quá thì chút nó sẽ lồi khung cầu lên. Còn bên đây thì mình sử dụng cái cây để mình gác ngang. Chút mình cũng sẽ tráng xi măng theo cái cặp bên của cái cây này luôn. Bên đây thì mình sẽ chừa trống tại nó dư miếng. Mình cũng đo vừa khung cầu này luôn. Cát mình chuẩn bị để mình xây, mình tráng xi măng cái thùng xốp á, là mình sẽ phải dùng cái mành để mình rây ra, mình rây cái phần cát lớn nó ra, còn chỉ phần cát nhuyễn thôi, mình lấy phần cát nhuyễn thôi, mình xây mình quét vô cái thùng xi măng mình nó sẽ dễ dính hơn. Đây cái thùng xốp mình gạch trước để mình làm dấu, mình cắt cho nó thẳng đó các bạn. Sẽ sử dụng một cái nồi cưa để mình cưa thôi. Cái này thì mình cũng có chuẩn bị trước hết rồi. Cái này cái thùng này mình chừa lại để mình làm mẫu cho các bạn coi thôi. Cái này là mình làm cho nó rộng ra các bạn, rộng ra, còn cái cửa tổ thì mình cắt nó khoảng một phân thôi. Cái này là mình làm dấu để chút mình cắt hai cái miếng này sâu lên nó khoảng một phân thôi. Còn nếu mà các bạn muốn nó vừa hơn một chút nữa thì các bạn cắt 8 ly thôi, tại mình chút mình tráng xi măng lên thì nó còn khoảng 6 ly là vừa con ong rồi. Mình thì mình cắt hơi rộng rộng chút, mình tráng xi măng nó dày một chút các bạn. Cái phần cửa tổ này thì con ong nó ưa ra vô, nhiều khi nó ưa gặm vô trong phần này, nên mình làm cho nó dày dày một chút. Các bạn mà có cái dao cắt giấy mình cắt cũng được, hoặc mình thì mình có cái lưỡi cưa sắt này thì mình cưa thôi bằng cái lưỡi cưa này thôi. Cái phần cửa tổ này mình cắt mình sẽ nghiêng một chút cho cái phần cửa này nó thấp hơn so với cái mặt thùng ở trong chút đó các bạn, để khi có nước mưa đồ nó chảy, nó có vô trong cái thùng mình mà có bị hư hay gì nó chảy nước vô thì ở trong nó cũng chảy ra ngoài các bạn. Phần này nó thấp hơn nó sẽ chảy ra ngoài. Đây mình cưa cái này đứt ra rồi các bạn, nên mình sẽ gọt cái phần thùng này cho cái phần đáy này nó sẽ thấp hơn so với cái phần mặt thùng này các bạn. Tại vì mới nãy mình có làm dấu sẵn rồi. Đây mình làm dấu, mình cưa, mình làm dấu hai cái đường rãnh này sẵn rồi. Nó hơi mờ các bạn, hơi khó thấy ha. Với lại cái bên cái cục xốp trên này cũng vậy, mình cũng làm dấu sẵn nè, để chút mình dễ cắt hơn thôi các bạn. Mình canh mình cắt lên một chút xíu là cho nó bằng này thôi. Mình lấy ra về khi mình tráng xi măng này nó sẽ tiện hơn. Còn nếu mà mình để mình cắt có một cái phần cửa nhỏ vậy thì chút mình tráng nó khó một chút các bạn. Đây cửa mình vừa cắt xong nè các bạn. Cái phần đáy này mình cắt nó thấp hơn so với cái phần trên này. Đó, mình sẽ nghiêng hơn so với phần bên mặt đít thùng này các bạn. Xong mình sẽ ráp lên vậy. Giờ mình sẽ chỉ lấy ra trước thôi, mình tráng xi măng xong rồi mình mới gắn vô, mình tráng hết lại các bạn. Mình tráng cho phần này nó dày lên, với là ngay phần cửa tổ này nó dày lên. Sau khi mình cắt cái cửa tổ xong rồi các bạn, mình sẽ lấy một cái miếng bùi nhùi này, mình sẽ chà cho nó sừ cái phần thùng xốp này lên các bạn. Nếu mà các bạn có bùi nhùi kẽm của mình chà cũng được, mình chà vừa thôi các bạn, vừa tróc sừ lên như vậy là được rồi. Đây cái này nó hơi sừ hơi cho các bạn, một chút mình tráng xi măng nó sẽ thích hơn. Nhìn cái thùng xốp nó màu trắng, nó chá nó hơi khó thấy các bạn. Này là mình chà sừ thôi, sơ bên ngoài thôi, không cần phải kỹ lắm, luôn cả mặt bên trong luôn. Một chút mình trát xi măng nó sẽ dễ dính hơn, nó không bị tróc ra. Cái thùng xốp mình chà nó sừ bên ngoài hết rồi các bạn, sừ hết rồi nè, chà luôn tới cái phần phía dưới này luôn. Bây giờ mình sẽ gắn thêm một cái miếng phía trước này, phía trước này để cho con ong nó dễ đậu lên thôi các bạn.
Mình thì cứ sử dụng cái miếng mút mình cắt ra, với lại một cái cây que mà nướng thịt á, xiên que nướng thịt đó, mình sẽ xiên vô cho nó cứng cố định lại. Cái thùng này cũng vậy, mình mua về lỡ cái thùng nó to quá nên mình cắt ra, mình lấy xiên que mình xiên vô trong này để cho nó vừa lại các bạn. Nếu mà các bạn có lựa thùng thì mình canh cái thùng nó vừa với kích cỡ của cái thùng mình nuôi á, cái khung cầu mình nuôi sẽ tiện hơn. Đây mình sẽ lấy cái xiên que mình xiên. Đây là cát lúc trước mình có rây ra sẵn rồi các bạn, mình sàng cho nó mịn sẵn ra. Mình sẽ pha xi măng với tỷ lệ nước đầu tiên này thì mình sẽ pha với tỷ lệ 1:1 là 1 cát với 1 xi măng. Cứ 1 muỗng cát như vậy thì mình sẽ trộn với 1 muỗng xi măng. Còn cái lần sơn thứ hai thì mình sẽ trộn 2 cát 1 xi măng cho nó tiết kiệm hơn. Mình thấy trộn theo kiểu này cũng rất là tốt rồi. Thùng ong cũng rất là cứng các bạn. Mình trộn xong rồi mình chế nước vô, mình lấy cái cọ này nè, mình quét chung quanh cái thùng xốp của mình. Đây xi măng mình trộn lên luôn rồi các bạn, trộn với nước này. Cái này thì nước đầu mình quét lên nó cũng không có dính nhiều đâu nên mình pha vừa đủ thôi, ít được rồi, bên ngoài nó dán dán thôi các bạn. Mình phơi mình trét sơ lên trên này cho nó vừa đủ, bên ngoài nó vừa bám một ít, vậy là vừa đủ rồi. Chút nó sẽ khô lại. Còn nếu các bạn muốn nó khô nhanh hơn nữa thì mình lấy ra mình phơi nắng, mình trét hết bên ngoài bên trong như vậy rồi mình lấy ra mình phơi nắng một cái rồi mình chờ nó khô á, rồi quanh vô mình quét lại một lần thứ hai. Còn không thì không có thời gian rảnh thì mình cứ việc để vậy tự nó khô cũng được. Còn mình phơi nắng thì nó nhanh hơn. Nước đầu thì mình cũng trộn nó hơi lỏng như vậy nè, cho cái nước nó thấm nó vô trong từng cái kẽ mà mình chà nó tơi ra các bạn, nó dễ bám hơn. Sau này cái thùng mình nó sẽ chắc hơn. Đây hai cái thùng ong này mình quét lớp đầu rồi mình phơi nắng rồi nè các bạn, nó khô rồi. Còn một thùng mình đang phơi trước cửa nữa, chờ cho nó khô cái đó. Còn mình thấy cái này nó khô rồi mình lấy vô mình quét lại xi măng lần 2 các bạn. Đây mình trét lớp ngoài nó chỉ mỏng vậy thôi. Rồi bây giờ mình sẽ pha xi măng nữa, cát với lại xi măng thì nhà mình có gì mình sử dụng nấy thôi các bạn. Mấy cái này là cái vật dụng trong nhà mình thôi, đơn giản thôi. Lần này mình sẽ pha với tỷ lệ là 2 cát 1 xi măng thôi cho nó tiết kiệm. Đây 2 giá cát với là 1 giá xi măng thôi. Đây, cái này mình mới vừa trộn xong nè các bạn, mình cũng trộn nó ướt ướt vậy nè, mình quét cho nó dễ dính hơn. Cái này thì lớp thứ hai rồi nó dính sẽ đặc hơn các bạn, dày hơn nữa, nên mình trộn xi măng nhiều một chút, quét đi 2-3 lần cho nó dày lên thêm. Bây giờ 3 cái thùng mình lật cho nó nằm xuống vậy nè các bạn, để mình tráng mấy cái tay này nè. Bên đây mình chuẩn bị sẵn rồi nè. Cái này thì mình chỉ việc ập một miếng cây vô mình ngăn vậy, mình tráng xi măng phần phía dưới này thôi các bạn. Một tay nên nó hơi khó. Đây mình sẽ dùng một cái cây để mình ngăn lại như vậy. Mình sẽ đắp xi măng vô giống như bên này thì có cái cây sẵn rồi, mình chỉ việc trét ở bên dưới này cho nó đầy lên, đừng cho nó có cái kẽ hở các bạn. Kẽ hở thì dễ bị sâu nó vô thôi, nó trú ẩn trong đó, nên mình trám cho nó kỹ lại thôi. Này mình để một cái miếng ngăn vậy, mình trét xi măng vô cho nó liền, nó đều bên. Cái này thì mình trộn xi măng nó
khô một chút, giống như là trộn hồ vậy. Còn mấy cái trước thì mình trộn cho nó lỏng lại để cho nó kết dính. Con này thì mình làm cho nó chắc đó các bạn. Mình sẽ đắp vô thành một cái gờ. Rồi bây giờ mình tiếp tục với những cái thùng ong của mình các bạn, cũng sắp hoàn thành rồi. Bây giờ mình tráng cái phần xi măng cho nó liền giống như bên này thôi. Bên này thì mình chưa tráng, mình lấy cây ra mới lấy ra thôi các bạn. Đây bên này mình tráng xong rồi nè. Mình làm một lần là một giây 3 thùng như đó các bạn. Mình làm cho nó tiết kiệm. Cái này mình làm mỗi ngày một ít thôi chứ làm nhanh cũng không được, tại vì cái phần xi măng mình tráng vô nó ướt á, là mình quét bằng cái cọ nó mềm, nó mỏng á. Mình chờ cho nó khô rồi mình mới trám tiếp thôi. Mình chỉ việc 2 cái gờ này nữa là xong rồi các bạn. Giống như bên đây thì mình gác 2 cái cây tầm dông cái như này là xong rồi. Mình đo, trước khi làm là mình đo cho nó đều rồi mình xây rồi là mình bỏ con cầu vô vừa là được rồi, nó không rớt xuống là được rồi các bạn. Giống như bên đây đây, bên đây nó hơi lỏng hơn chút nhưng mà vậy là cũng được rồi. Mình đẩy tới đẩy lui vậy mà nó không rớt là được rồi. Đẩy con cầu nó sát vô như vậy. Thì cái này là mình sử dụng cái ong nuôi trong trụ điện đó các bạn. Thì mình thấy là mình nuôi bằng cái thùng xi măng này nó dễ thích nghi hơn so với mình nuôi bằng thùng gỗ. Lúc trước mình bắt về 2 đàn đầu tiên nó không có cầu nhộng á, là mình bỏ một cầu một thùng bằng xi măng và một thùng bằng gỗ. Thì mình thấy cái thùng xi măng con ong nó dễ thích nghi hơn, nó ở được lâu hơn, nó ở. Còn một đàn bắt mình nhốt bằng thùng gỗ thì nó bay mất các bạn. 2 cái thì mình cũng làm cửa trắng chúa giống như vậy luôn. Cái này thì mình chỉ việc nhét cái miếng cửa trắng chúa vô là được rồi. Cái này là cái phần mình làm thêm ra, các bạn cũng không làm cái này cũng được. Mình làm thêm ra để cho nó dễ mình cầm đi, vận chuyển đi, mình rinh tới rinh lui nó tiện các bạn. Cái thùng thì cũng rất là chắc. Mình có thể trám 2 lớp xi măng hoặc là 3 lớp cũng được. Cái này mình mới trám 2 lớp thôi mà cũng rất là chắc này. Đây là mấy cái nắp mình cũng tráng hết luôn. Đây là cái thùng ong của mình sau khi hoàn thiện rồi các bạn. Đây là mình làm một cái thùng ong mật bằng thùng xốp trám xi măng. Sau khi hoàn thiện thì mình sẽ đậy thêm một cái lớp thiết bên trên để cho ánh nắng trực tiếp nó rọi vào thùng. Và phía sau thùng này thì mình làm thêm một cái chỗ thông gió nữa các bạn. Ở phía sau thùng thì mình làm thêm một cái cửa thông gió để cho con ong nó quạt mát thùng. Và cái nắp thùng phía trên này thì mình sẽ đậy cho nó hở. Mình đậy thêm miếng manh bao này cho nó hở, để những cái kẽ này con ong nó sẽ quạt mát thùng, nó không bị nóng trong thùng ong mình, giúp cho đàn ong nó mát hơn và thông gió được tốt hơn. Đối với những nơi mà mình nuôi ở vùng không khí lạnh nhiều thì mình sẽ đậy cho nó kín lại luôn, thì nó rất là ấm. Tại vì cái thùng xốp này nó cách nhiệt rất là tốt. Còn mình thì ở chỗ nóng nên mình để nhiều cái kẽ hở để cho con ong nó quạt mát cái tổ của nó. Rồi video mình đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo nha.